can be stubborn, thinking I'm right. I can be late, cause I'm taking my time. I can be driven, ambitious, your best friend, love of your life. I can be selfish, trying to be kinder, always forgetting, needing reminders. But I'll always be there when you... Chùa Muni Ensei là một ngôi chùa theo kiến trúc Khmer ở Cần Thơ rất là nổi tiếng, phỏng theo Angkor Wat của Campuchia. Thời kỳ Trịnh Nguyễn phân tranh chia cắt Việt Nam thành đằng trong và đằng ngoài, lấy vĩ tuyến 17 sông Danh Quảng Bình làm mốc. Vào năm 1698, chúa Nguyễn đã cử Nguyễn Hữu Cảnh xác lập chủ quyền tại vùng đất Tây Nam Bộ, lấy đơn vị hành chính đầu tiên là Phủ Gia Định. Sau đó nhà Nguyễn mở rộng lãnh thổ trên vùng đất Tây Nam Bộ, bao gồm cả phần đất thuộc Chân Lạp, Campuchia. Vào năm 1786, nhà Tây Sơn đã thống nhất hai miền Nam Bắc, chấm dứt 250 năm chia cắt của thời Lê Trung Hưng. Khi đến miền Tây, mọi người sẽ thấy nhiều công trình kiến trúc của người Champa cổ, và thông qua sự giao thoa lâu đời giữa người Việt và người Champa cổ thì đã tạo nên một văn hóa Tây Nam Bộ rất đặc biệt. Địa điểm tiếp theo mình đến ở Cần Thơ đó chính là Giàn Gừa, nơi có những cây gừa trên 100 tuổi và từng là căn cứ cách mạng. Cây gừa có khả năng thích nghi cao với môi trường ngập nước, là loại thân gỗ thường mọc hoang ở vùng đất ẩm ven sông Rạch miền Tây Nam Bộ. Cây có đặc điểm rễ phụ mọc rủ xuống từ cành, đâm sâu xuống đất tạo thành hệ thống rễ cành đan xen, quyện chặt vào nhau như những con rắn khổng lồ, tạo thành giàn che mát rộng lớn. Sau hàng trăm năm phát triển, rễ phụ thì to như thân chính, tạo thành một ma trận thân cành đan xen chằng chịt, khiến khó có thể phân biệt được đâu là gốc, đâu là nhánh và đâu là rễ. Đến bây giờ, nhiều cành gừa vẫn còn in hằn dấu tích của chiến tranh với những vết đứt loang lổ vì ảnh hưởng bom đạn. Tuy nhiên, những cành gừa bị tổn thương vẫn đâm chồi mãnh liệt, vươn mình tỏa bóng mát. Mang bánh miền Tây đi ăn mà quên không mang sữa dừa, ăn tạm sữa tươi vậy. Khu căn cứ Vườn Mận Cần Thơ được hình thành trong cuộc kháng chiến chống Mỹ. Với địa hình nằm trong vòng vây của 9 đồn bốt địch, đặc biệt là đồn Cầu Đá chỉ cách hơn 400 mét. Dù bị bao vây từ phía, căn cứ vẫn hoạt động hiệu quả nhờ sự che chở của nhân dân và địa hình sông Rạch hiểm trở. Vào năm 1965, đội biệt động thành phố Cần Thơ được thành lập và chọn khu vườn nhà ông Lê Văn Tiểu, thường gọi là ông Hai Tiểu, làm nơi xây dựng căn cứ hoạt động bí mật. Khu vườn rộng gần 7.000 m2, được trồng nhiều cây mận hồng đào nên được gọi là căn cứ Vườn Mận. Nơi đây ghi dấu những trận đánh ác liệt, đặc biệt là trận đánh 6 ngày đêm năm 1970, khi lực lượng ta chỉ với 45 chiến sĩ và vũ khí thô sơ đã kiên cường chống lại quân địch đông đảo. Những nắp hầm bí mật được đặt ở khắp khu vườn. Ở đây còn lưu giữ nhiều hiện vật như ghe tam bản của bà Dư Thị Phấn dùng để vận chuyển thương binh, hay là máy xuồng phục vụ để tiếp tế lương thực. Trong những năm tháng chiến tranh, nhân dân Vườn Mận đã đùm bọc che chở cho các chiến sĩ cách mạng bất chấp sự đàn áp tàn bạo của kẻ thù. Tiêu biểu là mẹ Việt Nam anh hùng Tạ Thị Phi, người đã hy sinh để báo động cho căn cứ khi địch càn quét, hay gia đình ông Hai Tiểu hiến cả ngôi nhà Ba Gia làm nơi trú ẩn cho ban chỉ huy cách mạng. Dọc theo bìa vườn là các hầm bí mật cá nhân và hầm chống bom, pháo được xây dựng khéo léo để che giấu chiến sĩ trước sự truy lùng của quân địch. Hầm phẫu thuật tiền phương và hầm làm việc của ban chỉ huy thì gần như là vẫn được bảo tồn nguyên vẹn.
Cần Thơ được coi là thủ phủ của miền Tây đồng bằng sông Cửu Long nhờ vị trí địa lý đắc địa tại trung tâm của vùng, là đô thị loại 1 trực thuộc trung ương và đóng vai trò đầu mối giao thông đường bộ, đường thủy, hàng không, kinh tế, văn hóa, giáo dục và y tế quan trọng nhất vùng. Cần Thơ ban đầu có cái tên là Tây Đô, tức là thủ đô của miền Tây vì sự phát triển của nó với tư cách là một thành phố trung tâm. Trung tâm của thành phố Cần Thơ chính là bến Ninh Kiều. Ở đây thì còn có chợ đêm Ninh Kiều, chợ cổ Cần Thơ, chợ đêm Tây Đô. Đây là chùa Ông của người Hoa, là một ngôi chùa cổ kính nằm ngay bên bến Ninh Kiều, Cần Thơ. Ngôi chùa nổi bật với kiến trúc Trung Hoa đặc trưng và thường được trang trí lộng lẫy bằng lồng đèn đỏ, đặc biệt là vào dịp Tết Nguyên đán. Mọi người thường hay đi dạo và ngắm cảnh sông Hậu thơ mộng ở bến Ninh Kiều. Ở đây mình có thử ăn kem bốc khói hay còn gọi là kem mây. Kem này sử dụng nitơ lỏng để làm lạnh siêu tốc. Điểm đặc trưng là làn khói trắng tạo ra từ sự bay hơi của nitơ lỏng, âm 196 độ C khi tiếp xúc với không khí. Cầu Cần Thơ nổi tiếng với hệ thống ánh sáng rực rỡ, là cây cầu dây văng bắc qua sông Hậu, nối liền quận Cái Răng của thành phố Cần Thơ và thị xã Bình Minh của tỉnh Vĩnh Long. Cây cầu là một điểm nhấn là giải lụa ánh sáng trên sông Hậu. Cầu Cần Thơ có tổng chiều dài toàn tuyến là gần 16 km. Take me back to my old arms. Have they changed while I've been aging? Hẻm 51 là một con phố ẩm thực đông đúc, có lối đi gần trường Đại học Cần Thơ nên số lượng sinh viên khá là đông. Mặc dù khu phố này cho phép hoạt động từ 18 giờ hôm trước đến 6 giờ sáng hôm sau, nhưng một số chủ quán, cửa hàng kinh doanh vẫn gặp khó khăn vì vắng khách, nên là họ đóng cửa sớm. Khách đến quán sau 2-3 giờ thì không quá là đông, nhưng kéo dài thời gian thì cũng sẽ có nhiều khách. Bittersweet Sunday remembering hits me harder when I'm falling asleep. And I wonder if sometimes you include me in the... Con hẻm này có đường bờ kè nhìn ra hồ Búng Sáng nên cũng có khá nhiều người đi bộ tập thể dục dọc theo bờ kè. Mình thấy quán này có một vài món ăn vặt của Trung Quốc nữa nè. Mình sẽ mua một vài thứ mang về. Đậu hũ Vân Nam và đậu hũ Tứ Xuyên thì nổi tiếng với vị cay nồng, mình không ăn được cay. Sâm lạnh là nước thảo mộc thanh nhiệt, thường có dạng lỏng. Trong khi sâm bổ lượng là một loại chè có nhiều thành phần bổ dưỡng, có nguyên liệu khô như hạt sen, táo đỏ. Mình mua về sủi cảo, tôm thịt và lạp xưởng nướng đá. Phô mai sữa nướng thì là sự kết hợp giữa phô mai mozzarella béo ngậy và vị sữa thơm ngon được nướng chín vàng. Đây đều là những món ăn vặt bắt nguồn từ Trung Quốc. Ngày hôm sau mình có đi thăm nhà cổ Bình Thủy. Nguyên cái bồn rửa tay luôn nè. Người ta chỉ làm mô hình thôi nhưng không còn nước nữa. Ngôi
Ngôi nhà được gia tộc họ Dương xây dựng vào năm 1870 là ngôi nhà gỗ 5 gian kiến trúc Âu Á kết hợp đặc sắc. Có quần áo túi luôn nè. Ở đây người ta lau dọn sạch sẽ quá, không cho ngồi. Chắc đây là mấy người ở trong nhà này nè. Được xây dựng theo phong cách kiến trúc Pháp cổ điển nhưng trang trí nội thất lại mang đậm nét truyền thống phương Đông. Nhà thờ họ Dương. Thì những người ở cái nhà này. Này, chụp lại. Này cho những ai muốn đọc. Tivi cũ này. Mang tên dâu nè. Cái cân, trời ơi. Cái cân nữa nè. Hình như kiểu cái đàn. Hay cái vali. Bát hương. Ô, đây là nhà trong. Người ta khóa cửa không cho vào ấy. Ở đằng sau này là gì hả chú? À, con cháu của họ ạ? Ôi, có chó. Ở đằng sau kia nhà họ Dương, còn con cháu vẫn còn ở đằng sau kia. Kia có cái nhà màu xanh xanh thiết kế cũng giống nhà cổ này, không biết có phải nhà cổ không ạ? Thực ra ngôi nhà này là thuộc sở hữu của dòng họ Dương nên tiền bán vé không phải do chính quyền địa phương quy định mà là do chủ nhà cổ quy định. Chỗ này ngồi chơi ngoài vườn. Wow, cây xương rồng cao quá. Nhà cổ Bình Thủy thì được xây dựng trên khuôn viên có tổng diện tích khoảng chừng 6.000 m². Nơi đây còn là phim trường của nhiều bộ phim nổi tiếng như là Người đẹp Tây Đô. Lý do chính mà người miền Nam chơi mai vào dịp Tết nhiều. Đó chính là bởi vì mai phát triển tốt ở nhiệt độ 28 độ C trở lên, rất thích hợp ở trong miền Nam. Nếu mai gặp không khí rét lạnh của Tết miền Bắc thì xác định là sẽ rụng nụ ngay. Còn cây đào thì ưa chuộng không khí lạnh của miền Bắc. Nay mình đến thăm Khám Lớn Cần Thơ là nhà tù lớn nhất miền Tây Nam Bộ. Khu này cũng khá bé, không to lắm. Cây nhà tù. Wow. Hello. Đây là nhà tù nữ. Chắc đây quản giáo à? Hi. Nhà giam nữ. Ồ. Ôi, có người có cả em bé này. Cô này bị đánh. Nơi đây bọn thực dân Pháp và đế quốc Mỹ đã giam cầm tách biệt mà chúng cho là đặc biệt nguy hiểm. Phòng biệt giam đây. Nơi đây đã từng tồn tại một ngôi nhà thờ Thiên Chúa giáo do Mỹ Ngụy dựng lên. Ở dưới kia có một bể nước kìa. Bể nước này để sinh hoạt. Chắc đây là bếp nấu ăn. Chắc đây là buồng biệt giam của nữ. Đúng rồi. Đây. Đúng.
Ui. Vung kìm này. Trại giam nữ. Vẫn còn giữ nguyên thì trông nó như thế này. Rất là rộng. Tham quan ở đây thì là đã một phần, chỉ giữ lại một phần thôi. Đó, ở đằng trước này còn nhiều nữa này. Tầng 2. Khóa rồi, không cho tham quan. It's locked. Đây là lần đầu tiên mình ăn bánh lọt mặn. Bánh lọt thì được làm từ bột gạo và bột năng. Món này nó ngon dễ sợ. Này còn có tim. Có tim, có một miếng xương, mới có thịt lợn luộc. Tim. She's a deadhead sticker and a camo hat. She's a fill up the van and never look back. Tied out bandana, Monterey to Montana, and a hand at the window. Ban giám bộ đồng quân chúng ta đang rất cố gắng trên đường đua đó ạ. Hiện tại là bộ đội quân số 5 chúng ta đang dẫn đầu trên đường đua thứ 2. Và bộ đội quân số 3 của chúng ta đã vươn lên dẫn đầu. Bộ đội quân của chúng ta được thay đổi liên tục luôn ạ. Con màu đỏ thắng, con màu vàng. Chúng ta đang rất cố gắng và đây cũng là số 2. And I'm caught in her love. Caught in her love. Caught in her love. I'm caught in her love. I met her last summer at a Red Rock show. She was barefoot dancing in the 15th row. Rose-colored sunglasses, sundress with some magic in her hands in the air. Just watching her sway. Feelings like that don't fade. Was a hell of a day. She's out there now, can't tie her down. Can't count what I'd give to be with her. She'll pass through town, come back around, rolling in and out like the river. She's free as the wind, and I'm caught in her love. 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 Yeah, one of these days, wish I could get her to stay. She's out there now, can't tie her down. Can't count what I'd give to be with her. She'll pass through town, come back around, rolling in and out like the river. She's free as the wind, and I'm caught in her love. I'm caught in her love. I'm caught in her love. I'm caught in her love.
sticker and a camo hat. She's a fill up the van and never look back. Tie-dye bandana, Monterey to Montana, and a hand at the window, windsurfing away. Oh, one of these days, wish I could get her to stay. She's out there now, can't tie her down. Can't count what I'd give to be with her. She'll pass through town, come back around, roll in and out like the river. She's free as the wind, and I'm caught in her love. I'm caught in, caught in, caught in her love. I'm caught in, caught in, caught in her love. I'm caught in, caught in, caught in her love. I met her last summer at a Red Rock show. She was barefoot dancing in the 15th row. Rose-colored sunglasses